Ok, xin chào tất cả các bạn. Mình là Hoàng Gaming. Hôm nay mình sẽ giới thiệu tới một chiếc PC có thể chiến tất cả các game vậy. Và tất cả các game nha, xin lỗi nha. Có thể chiến những cái game mà multiplayer là game online đấy. Thì có vài game này nó sẽ có thể yêu cầu đồ họa cao, cho nên mình không biết nó có thể chiến tới game nào. Ok. Một, về vấn đề chính luôn, để chiếc PC này hoạt động, để chiếc PC này có các thiết bị gắn vào được, mình chọn con main Gigabyte H61 MDX2 với tầm giá khoảng 550.000 và giá mới từ 995. Mình chỉ mua giá cũ. Ok, tiếp theo mình chọn Galaxy. Mình chọn ổ SSD Galaxy Gamer 120GB. Ok, nó có tầm giá là 1.550.000 với cái vị ngon là khá đẹp, khá bí ẩn. Ok, tiếp theo là cái mainboard nó có thể đáp ứng tới 16GB. Mình chạy đua channel 8GB DDR3. Mình chạy đua channel 8GB DDR3 với giá mới là 2.400.000. Ok, các bạn tự tính giá lại. Mình đã tính rồi, nó chỉ khoảng tầm dưới 11.500.000 và trên từ 11 triệu đến 11.500.000 thôi. Ok, tiếp theo là cái con card VG Voltage GTX 750 Ti 2GB DDR5 128 bit. Và nói cái con card này thì nó tầm khúc khá rẻ, về hiệu năng thì nó cũng khá cao, được hãng Voltage đấy, chỉ có 2.550.000. Ok đấy. Ok, tiếp theo mình là trái tim của cái bộ PC này là nguồn Corsair VX 450W, có tầm giá 789. Các bạn có thể xuống 400 nếu cần thiết, nếu các bạn không đủ tiền. Về key vỏ máy tính thì các bạn tự chọn. Mình chọn Kaisama Xbox 2 White Black với tầm giá 490.000. Ok, và cái con và điều khá bất ngờ là Core i7. Core i7 thì mình chọn, thì các bạn có thấy hai cái đầu tiên không? CPU Intel Core i7 2600K và Intel Core i7 2600. Cái gì đó sai sai ở đây, các bạn nhìn đi. Về giá tiền 2600K là 2.860.000 và 2.600 này 2.860.000. Thì các bạn nhìn vô đã biết cái CPU này mạnh hơn rồi. Cái chữ K là thấy mạnh rồi đó, mà nó giá ban thằng kia nữa. Ok,
Thì cái chiếc PC này mình không thể mua được. Mình chỉ nêu lên ý kiến của mình về những bộ PC tầm phân khúc của các nhà sản xuất lớn hiện nay với giá 11 triệu với Platinum G406 và GTX 1050 1050 Ti thì mình đưa ra lựa chọn khác hơn về các nhà sản xuất để có thể chiến game và render được. Thì mình không nói các lựa chọn của nhà sản xuất là sai ý kiến, là không mạnh. Mình chỉ nêu lên ý kiến của mình thôi. Ok, tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại. Nếu có bộ PC nào mạnh hơn tầm khúc 10-11 triệu thì cứ comment phía bên dưới, mình sẽ đọc hết và mình sẽ trả lời cho các bạn. Ok, tạm biệt các bạn.